Tính ra bắt đầu la con chồng nhiều lần. Nó đi qua, nó đi qua, đi qua. Biết đi là tôi chồng mà. Con bên bên nào ta, bên con phải sao á? Nãy như em bị lát em thấy vậy thôi chứ em biết. Hình như có hai đứa công bên phải. Có hai đứa công bên phải. Đó đó, có một đứa công bên trái. Có thằng chạy qua cứu nha, có thằng chạy qua cứu. Mấy em bị lát rồi. Bánh tự nhiên mà bánh ngừng mà cũng không bánh ngừng được. Ui ui đâu quá đâu quá. À! Chính là bắt rồi. Ủa? Có cái cỏ ở đây nè. Nó đâu vậy? Em bị mua lục bạc đi em cho 10 năm nè. Ê, ní ra bị. À. Trẻ ơi, nó chưa. Có chưa em bị? Hả? Đâu có đạn bao nhiêu đâu mà cứ xin nợ. Chưa hết đạn rồi. Đang chạy, đang chạy. Hí ghe, chỉ tôi. Đâu rồi? Yêu máu quá trời luôn. Một đứa con, một đứa con. Ui, đâu vậy? Cày thế nha. Luôn, hay. Nó con bút bè bốn hướng luôn. Ghê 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 ghê. Ghê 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 ghê. Bờ lem. Mờ lem, thằng kia sắp chết luôn. Năm mua mũ nhờ. Máy này máy bồ bồ năm phải mua mũ. Ui, có đặt đứt cùi rồi. Em có một kiến thức rất là ok. Con nghe viên trắng.
À, chết rồi, map này để em. Bây giờ á. Ui, 200 máu vậy? Không chạc. Nó giỡn mà làm canh thế. Happy birthday to you. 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 Happy birthday. Chết. Lô. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Nó vui không? Rồi xong luôn. Uống máu là một. Ui đâu á.
Rung tim. Rung tim quá đi. Không có. Rung tim quá đi. Ok, không có. Không, nó đây có một đứa này để em solo nó. Này gà ơi. Một hai nha. Hả? Ok. Tiếng nghe nào vậy? Nó kìa. Queo chờ anh em ơi. Thương lắm mà đau lắm. Ôi xe. Ôi xe đấy em. Nó đâu vậy? Gì vậy? Xem bánh vô. Xem bánh vô. Em bị còng bóng keo không? Không, đứa nào chụp con nói cho ngu nữa. Không thấy em mình cứ bánh vậy ta. Bị không? Chạy từ chứ.